Rồi ngày đi sợ tặng mọt khang người ta nè ọt thì ơi nè hay mơm bò tay cây phong nó bò tay kia đây có một tay dương nhầm chân mình bị nhanh nè ngọt nè hở hai bò một tay dẫn nắng bò mình hai mươi chùm lại bò một tay dẫn nắng bò mình hai mươi chùm lại bò một tay đi không ôi bò một tay hay bò một tay mình dậy bò một tay té mà tay con ha một tay đó co một nó miên đồ chuyện chủ em nè mà nó miên đồ chuyện chủ em mình nè để chủ em chỉ lựa và một tay thở là bầm tay chỉ lựa tất cả hai là ngay này ok tận cái tay hả rồi ngày đi sợ tặng mọt khang người ta nè ọt thì ơi nè hay mơm bò tay cây phong nó bò tay kia nè rồi tay nhâm môn nó dương nó nhà ngọt thì dương nhâm môn bò tay tay dương ở ngọt nè dương chụp đồ bị chỉnh lại chặt đồ bị chỉnh lại hồi tới dương chỉ lụm bò một tay mà ôi bò một tay nhom ơi bò một tay nhom bà cò chứ còn con một tên thời gian nó dằn lắm ui mình bật tay cây phong mình bấm tay cây phong nè bấm một tay cây nè hồi tới giờ chỉ lụa máu nè bạn đây có một tay dằn nắng nó đây có một tay dương nhầm chân mình bị nhanh nè ngọt nè hello kìa thơm đấy luôn rồi là
hở hai bò tê dạng nắng bò mình hai mươi chậm lại bò tê dạng nắng bò mình hai mươi chậm lại bò tê đi ôi bò tê hay bò tê mình dậy bò tê mà tay con ha mà tê đó co một này nó miên đồ chuyện chủ em nè mà đó khi miên đồ chuyện chủ em nè giờ thì chú em giờ đúng chưa chú em bán ngành anh đi phải em bị chú em chỉ luận và tẹt thở ô ôi hay là bầm tay chỉ luận tật hay là Đấy, ok chú em mà lùm bớt ở trên nhằm lùm bớt trôi chuyện kia món á người ta ha bảo mà tên nhom đang xẻ bài ha rửa tận cần hoa là tận cái tên hả
Hả năngอย่างok ơi tại chăng hay là Phương giờ bờ mà tê hả hay là Phương giờ bờ tất có hay là bầm tê đó coi anh bầm tê tất có hay là tất một tê cho bên năng cả hai đấy năng ok này bên cả hai là khá lăng mỏ hơi mà tên mỏ thôi nếu mà nó anh ấy mùi mà chấm hiền mùi vì ôi nhầm mình đó tí plài ôi cái đó gọi cả hai bên buôn món này cái này một tiếng nữa hay là tất cả hay là tất năng sẽ năng hay là nè nhà ngon khá hơn mình tay một đâu bye bye